Chào mừng quý vị đã quay trở lại với chuyên mục phân tích thời sự quốc tế của Khám phá Hồ Sơ Mật. Thưa quý vị, chỉ trong vỏn vẹn 36 giờ, chiến trường Kurakov, vùng đồng bằng nằm giữa Kursk và địch đã trở thành cơn ác mộng thực sự đối với lực lượng tấn công Nga. 650 binh sĩ bị loại khỏi vòng chiến, 22 xe tăng hiện đại, trong đó có cả dòng T-90M Brave, niềm kiêu hãnh của thiết giáp Nga, bị thiêu rụi ngay trên cánh đồng mà họ từng tin là con đường tiến thắng lợi. Theo Defense Express và ISW, Viện Nghiên cứu Chiến tranh, đây không chỉ là thất bại về quân số, mà là một cú sập chiến thuật chưa từng có, nơi toàn bộ mũi đột kích cơ giới bị đánh tàn bởi một hệ thống phòng thủ kết nối bằng dữ liệu và UAV, vận hành như một mạng lưới sống. Câu hỏi đặt ra là vì sao một đội quân được trang bị hiện đại, có ưu thế về hỏa lực, lại gục ngã nhanh đến thế? Phải chăng chiến trường Ukraine đã bước sang kỷ nguyên mới, nơi dữ liệu, cảm biến và drone quan trọng hơn cả xe tăng và pháo binh? Hôm nay, trong bản thời sự quốc tế đặc biệt về chiến sự Nga-Ukraine, chúng ta sẽ cùng giải mã toàn bộ trận Kurakov, từ cách Nga mở màn bằng bức tường điện tử đến cách Ukraine biến vùng đất tưởng chừng bỏ hoang thành cái bẫy hoàn hảo, khiến mũi thép Nga gãy vụn chỉ trong vài giờ. Và nếu bạn yêu thích những phân tích chiến thuật chuyên sâu cùng tin tức thế giới cập nhật mỗi ngày, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin nóng nào. Khi trời còn chưa sáng, vùng trời Kurakov đã bị bao phủ bởi một lớp sương dày, không phải của tự nhiên, mà là sương điện tử do các trạm tác chiến Nga tạo ra. Theo ISW, Viện Nghiên cứu Chiến tranh, Moscow tung vào đây hàng chục thiết bị gây nhiễu mạnh nhằm làm mù radar, cắt liên lạc, khiến toàn bộ hệ thống cảm biến của Ukraine tê liệt trong vài phút đầu tiên. Kế hoạch rất rõ ràng, khi đối phương không còn thấy gì, pháo binh và cơ giới Nga sẽ dọn đường, mở lối cho cuộc đột kích quy mô lớn nhất kể từ đầu năm. Ngay sau lớp nhiễu ấy, hàng trăm quả đạn phản lực Tornado S rít lên, xé toạc không trung. Từng loạt nặng hơn 250 kg nổ dọc tuyến tiền tiêu, biến cả vùng đồng bằng thành biển lửa. Theo Defense Express, đây là chiến thuật cổ điển của Nga, dùng pháo để làm mềm trận địa, rồi tung mũi đột kích cơ giới vào khoảng trống. Đằng sau lớp khói, hai lữ đoàn cơ giới, tổng cộng hơn 40.000 quân, bắt đầu tiến lên. Dẫn đầu là những chiếc T-90M Brave, theo sau là T-80BVM và T-72B3M, tạo thành mũi thép dài gần 7 cây số, hướng thẳng về phía nhà máy điện Kursk. Trên giấy tờ, đây là kế hoạch hoàn hảo, nhưng giữa thực tế hỗn loạn của chiến trường hiện đại, mọi thứ chỉ cần lệch một nhịp là sụp đổ. Khi mũi tấn công ấy tiến quá nhanh, không còn được radar và UAV yểm trở, họ không biết rằng ngay bên dưới lớp khói và tro bụi kia, một cái bẫy đã chờ sẵn. Khi mũi thép của Nga âm tiến lên giữa màn khói, các chỉ huy Ukraine vẫn im lặng trên kênh radio. Không một viên đạn pháo nào đáp trả, không một UAV nào xuất hiện. Sự yên ắng đó khiến phía Nga tin rằng đối phương đã bị tê liệt sau cơn mưa tên lửa. Nhưng thực tế, đó chính là phần mở đầu của cái bẫy. Theo Defense Express, khu vực Kurakov đã được Ukraine chuẩn bị suốt nhiều tuần. Toàn bộ cánh đồng, từng đoạn hào, từng dải rừng nhỏ đều được đánh dấu tọa độ sẵn trên hệ thống pháo binh và UAV trinh sát. Họ gọi chiến thuật này là đất làm vũ khí, mỗi mét vuông đất đều có thể được kích hoạt như một quả mìn dữ liệu. Khi chiếc T-90M đầu tiên vượt qua ranh giới, được gọi là điểm xung kích, một ống phóng Stagna P khai hỏa. Tên lửa lao đi trong im lặng, chỉ để lại một vệt khói mỏng. Nó xuyên thẳng vào tháp pháo, kích nổ toàn bộ kho đạn trong xe. Vụ nổ tạo ra cột lửa cao hơn 10 mét, chiếc tháp pháo nặng hàng tấn bị hất tung lên không. Trong vòng chưa đầy 2 phút, 3 chiếc T-90M khác cũng bị diệt cùng cách, đánh dấu sự sụp đổ của đội hình tiên phong. Từ góc nhìn chiến thuật, đây là đòn mở bẫy hoàn hảo. Ukraine không hề đối đầu trực diện mà chia chiến trường thành từng vùng diệt, nơi pháo binh, ATGM và UAV kết hợp thành một mạng lưới sát thương chéo. Mỗi mục tiêu xuất hiện là một chuỗi dữ liệu được xử lý, định vị và khai hỏa chỉ trong vài giây. Theo ISW, mô hình này cho thấy sự thay đổi căn bản trong chiến tranh hiện đại, thắng không nằm ở hỏa lực lớn nhất, mà ở độ chính xác và tốc độ xử lý dữ liệu nhanh nhất. Khi mũi tấn công Nga bắt đầu rối loạn, những chiếc Leopard 2A6 của Ukraine không lao thẳng vào cuộc ẩu đả, mà hoạt động như một lưỡi dao cẩn trọng ẩn sau ổ đất. Nhân tọa độ từ drone, nhích lên, khai hỏa một phát chính xác, rồi lập tức rút lui về vị trí che chắn nguyên tắc ẩn bắn rút, hay còn gọi là shoot and squat. Viên đạn DM-53 tốc độ cao lao tới trong tích tắc, xuyên thủng giáp trước của T-72B3M và kích nổ kho đạn. Kết quả là một mục tiêu nặng hàng chục tấn bị vô hiệu hóa chỉ trong vài giây. Điểm mấu chốt ở đây không phải là sức phá của một viên đạn, mà là cách dữ liệu và thời gian được dùng để tạo ra khoảnh khắc bắn đúng. Drone phát hiện, xử lý tọa độ, kíp Leopard bám chốt trong vài chục giây, khai hỏa và rút. Đồng thời,
Các hệ thống phòng vệ chủ động APS trên xe Nga có giới hạn phản ứng về góc và tần suất khi bị tấn công liên tiếp từ nhiều hướng và ở cự ly khác nhau. APS dễ bị quá tải. Chiến thuật Leopard tại Kurakov vì vậy không chỉ là bắn trúng mà là bắn trúng trong khi đối thủ chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trên bầu trời Kurakov, một trận chiến khác đang diễn ra, không phải giữa người với người, mà giữa những con mắt bay. Khi pháo binh dưới đất còn đang dội lửa, hàng chục chiếc Olan-30 của Nga bay vút lên, tìm cách phát hiện các tổ phòng thủ Ukraine. Nhưng trước khi kịp truyền tọa độ, chúng đã bị tấn công bởi những drone FPV nhỏ bé, cơ động và rẻ gấp hàng trăm lần. Theo Kyiv Independent, chỉ cần một tay điều khiển thành thạo, chiếc FPV có thể lao tới hơn 150 km/h, đâm thẳng vào cánh quạt hoặc buồng cảm biến của đối thủ, biến Olan-30 thành khối sắt rơi tự do. Nga đáp trả bằng LaNCT-3, loại UAV cảm tử nổi tiếng có thể truy tìm pháo binh cơ động. Một chiếc LaNCT phát hiện khẩu pháo Caesar đang đổi vị trí, lập tức lao xuống. Nhưng chỉ vài giây trước khi chạm mục tiêu, hệ thống NASAMS-2 của Ukraine phóng đạn đánh chặn, cắt đôi LaNCT giữa không trung. Cuộc đọ sức này diễn ra trong vài giây, nơi tốc độ xử lý dữ liệu, chứ không phải kích thước vũ khí, quyết định kết quả. Ở tầng cao hơn, chiếc Lilika 100 âm thầm lượn vòng trên bầu trời. Nó không săn xe tăng, mà săn tín hiệu. Khi phát hiện hai cụ anten và xe chỉ huy ẩn trong rừng, dữ liệu lập tức được mã hóa gửi đi. Chưa đầy 2 phút sau, loạt đạn HIMARS M31 rời bệ phóng, bay theo quỹ đạo chuẩn xác và xóa sổ toàn bộ trung tâm chỉ huy. Theo Defense Express, đây là lần đầu tiên tại Kurakov, một UAV tầm cao dẫn bắn trực tiếp cho pháo phản lực chiến thuật, minh chứng cho chiến lược mạng cảm biến hợp nhất. Trong cuộc chiến này, ai kiểm soát được bầu trời điện tử, người đó làm chủ mặt đất. Và ở Kurakov, Ukraine đã chứng minh họ có thể biến cả bầu trời thành một mạng radar sống, nơi mọi tín hiệu phát ra đều dẫn đến một vụ nổ. Khi tiếng pháo tạm lắng, chiến trường Kurakov không còn là nơi của xe tăng hay UAV nữa, mà là địa ngục của bộ binh. Trong những khu công nghiệp đổ nát, hai bên giáp mặt nhau ở khoảng cách chỉ vài chục mét. Một tổ lính Nga cố chiếm lại nhà kho bị sập, tin rằng bên trong chỉ còn tàn quân Ukraine. Nhưng khi họ vừa mở cửa thép, một quả RAV kép từ tầng 2 phóng thẳng xuống, xuyên nóc chiếc BMP-2 đang yểm trở, biến chiếc xe thành khối lửa đỏ rực. Theo Reuters, các tổ phòng thủ Ukraine đã áp dụng chiến thuật đô thị từng khối chia khu vực thành ô vuông, tạo các điểm hỏa lực chéo và hành lang bẫy. Họ di chuyển nhẹ, sử dụng thông tin từ UAV mini gắn camera nhiệt để theo dõi chuyển động của đối phương từng phút. Mỗi căn phòng, mỗi khúc cua đều có thể là vị trí bắn. Trong môi trường ấy, kỹ năng cá nhân, khả năng giữ bình tĩnh và hiểu địa hình quan trọng không kém bất kỳ loại vũ khí nào. Một đoạn video do Phang 24 ghi lại cho thấy một quân y Ukraine bỏ qua lớp gạch vụn kéo đồng đội bị thương, vẫn cầm chặt dây băng cầm máu trong khi đạn cày nát mặt đất xung quanh. Đó là hình ảnh nhắc nhở rằng dù chiến tranh đang ngày càng tự động hóa, con người vẫn là trung tâm của chiến thuật. Những người sống sót ở Kurakov hiểu rõ hơn ai hết, dữ liệu có thể định hướng đạn pháo, nhưng ý chí mới định hướng chiến thắng. Khi hai sở chỉ huy tiền phương của Nga bị HIMARS xóa sổ, toàn bộ mũi tiến công tại Kurakov lập tức rơi vào hỗn loạn. Các kênh liên lạc bị cắt, radar định vị mất tín hiệu, pháo yểm trợ không còn hướng bắn chính xác. Đó chính là thời điểm Ukraine tung ra đòn phản công chiến lược, một cuộc phản công được điều khiển không phải bằng mệnh lệnh miệng, mà bằng dữ liệu. Từ tuyến sau, radar ANTPQ-53 quét toàn bộ khu vực, phát hiện chính xác vị trí pháo binh Nga đang khai hỏa. Chỉ vài giây sau, thông tin được truyền qua mạng lưới trung tâm đến các đơn vị Caesar và HIMARS, tạo thành một chuỗi hành động liền mạch, phát hiện, tính toán, khai hỏa. Đạn M31 từ HIMARS bay lên theo quỹ đạo hoàn hảo, đánh trúng 3 khẩu pháo Qualisia S về trong vòng chưa đầy 20 phút. Theo The USA, Anh, đây là ví dụ điển hình của chiến tranh dữ liệu, nơi mỗi phát bắn được xác định bằng thuật toán thay vì cảm tính của con người. Song song trên không, bầy drone FPV của Ukraine bắt đầu tấn công. Một nhóm 5 chiếc được điều khiển bởi một trạm chỉ huy duy nhất, 2 chiếc đầu tiên lao thẳng vào tháp pháo để kích hoạt hệ thống phòng vệ chủ động. 3 chiếc còn lại vòng từ sườn, đánh vào động cơ, ống ngắm và nắp kho đạn. Trong video công bố bởi Defense Express, một chiếc T-90M bốc cháy chỉ sau 17 giây kể từ lúc drone xuất phát. Không một khẩu pháo nào can thiệp kịp, không một mệnh lệnh nào được truyền đi, mọi thứ diễn ra quá nhanh, như thể toàn bộ mạng lưới của Ukraine đang tự phản ứng. Theo Jan Corporation, Kurakov là minh chứng cho nguyên lý chiến tranh thế kỷ 21, hệ thống thông minh có thể đánh bại hỏa lực mạnh hơn nếu chuỗi dữ liệu của nó nhanh và ổn định hơn. Ukraine đã không thắng nhờ vũ khí tối tân,
mà nhờ sự phối hợp hoàn hảo giữa radar, pháo, drone và trí tuệ con người. Trong chưa đầy 1 giờ, đòn phản công mạng lưới này đã xé nát đội hình cơ giới Nga, biến mũi tấn công thép thành đoàn xe tháo chạy trong hỗn loạn. Khi tiếng súng cuối cùng ở Kurakov im lặng, khói vẫn còn cuộn lên từ những xác xe cháy đen rải khắp cánh đồng. Nhiều phóng viên mô tả khu vực này như một nghĩa địa thép, nơi từng chiếc xe tăng nằm lại đúng vị trí nó bị hạ, với những dấu vết còn mới của nhiệt và thuốc súng. Theo ISW, tổng cộng Nga mất hơn 650 binh sĩ, 22 xe tăng, 38 xe bọc thép cùng 3 khẩu pháo tự hành chủ lực. Ukraine cũng tổn thất không nhỏ, khoảng 250 người cùng vài xe tăng và 2 khẩu M777, nhưng kết quả chiến thuật thì quá rõ ràng, mũi tiến công Nga bị bẻ gãy hoàn toàn. Đối với giới quan sát, hậu quả của trận Kurakov không chỉ nằm ở con số. Nó làm lung lay một nguyên lý từng được coi là bất biến trong học thuyết Nga, rằng sức mạnh cơ giới khi kết hợp pháo và EW có thể đè bẹp mọi hệ thống phòng ngự. Nhưng Kurakov chứng minh điều ngược lại, trong môi trường bị kiểm soát bằng dữ liệu, một đội hình lớn không còn là lợi thế, mà là mục tiêu tập trung. Theo Defense Express, sau thất bại này, Nga buộc phải điều chỉnh chiến thuật cơ giới, chia nhỏ đơn vị, tăng khoảng cách giữa các đội hình và củng cố lớp UAV trinh sát bảo vệ. Kurakov vì thế không chỉ là một trận đánh thất bại, mà là một bài học chiến thuật bắt buộc cho mọi đội quân bước vào thế kỷ của chiến tranh điện tử và drone. Từ góc nhìn chiến thuật, Kurakov là một bước ngoặt trong toàn bộ chiến sự Nga-Ukraine. Nó chứng minh rằng, trong chiến tranh hiện đại, người thắng không phải kẻ có hỏa lực mạnh nhất, mà là kẻ có mạng lưới thông minh nhất. Sự phối hợp giữa radar, pháo binh, UAV và dữ liệu thời gian thực đã tạo ra một lực lượng biết nhìn, nghe và phản ứng nhanh hơn đối thủ. Theo Jan Corporation, sức mạnh cơ giới đã mất ngôi vua, chiến trường hôm nay thuộc về dữ liệu, cảm biến và tốc độ ra quyết định. Bài học rút ra thật rõ ràng, muốn chiến thắng, phải đầu tư cho mạng lưới cảm biến, hệ thống chỉ huy phân tán và công nghệ chống đồn, không chỉ cho ngày hôm nay, mà cho toàn bộ chiến tranh của tương lai. Kurakov vì thế không chỉ là một trận đánh, mà là bản thiết kế cho chiến trường thế kỷ 21, nơi trí tuệ đánh bại thép và dữ liệu quyết định sinh tồn. Còn bạn nghĩ gì sau trận chiến này? Liệu đây có phải là hồi kết cho kỷ nguyên xe tăng, hay chỉ là lời cảnh báo cho những ai chưa kịp thích nghi? Hãy để lại bình luận bên dưới, chia sẻ góc nhìn của bạn và đừng quên like, share, subscribe để không bỏ lỡ những bản thời sự quốc tế và tin tức thế giới nóng nhất mà chúng tôi sẽ phân tích trong các video tới.